Xin chào mọi người, ngày hôm nay chúng mình quay trở lại kênh YouTube với một video giới thiệu cũng như review sản phẩm. Nhưng lần này không phải đến từ thương hiệu Kindle quen thuộc mà là một sản phẩm máy đọc sách mới tại VBook đến từ Moan của Xiaomi. Đó chính là chiếc Xiaomi Moan Inkpalm Plus. Đây là một chiếc máy đọc sách mới được Moan cho ra mắt vào đầu năm nay. Và nếu như bạn không biết thì Moan chính là một thành viên trong chuỗi hệ sinh thái của Xiaomi. Phiên bản Inkpalm Plus này còn được gọi là Gen 3 của dòng Inkpalm, với sản phẩm tiền nhiệm của nó là một chiếc máy đọc sách có thể đã quen thuộc hơn với các bạn, đó chính là Inkpalm 5. Không dài dòng thêm nữa, chúng mình hãy cùng xem chiếc máy đọc sách này có những gì thú vị nhé. Ưu điểm đầu tiên và cũng là dễ thấy nhất ở sản phẩm Inkpalm Plus chính là về ngoại hình và thiết kế của máy. Ngoại hình của máy cực kỳ nhỏ gọn và đặc biệt hơn cả là máy rất nhẹ khi trọng lượng của máy chỉ tầm 140g mà thôi. Với một chiếc máy nhỏ nhẹ như Inkpalm Plus không chỉ đem lại cảm giác cầm đọc một cách thoải mái, chúng ta còn có thể dễ dàng mang theo bên mình khi đi ra ngoài. Nếu như những chiếc máy đọc sách Kindle hay Kobo sẽ cần phải bỏ vào túi sách nếu như chúng ta muốn đem theo bên mình, thì với chiếc Inkpalm Plus này, người dùng có thể dễ dàng bỏ vào túi quần bởi vì ngoại hình của máy giống y hệt như một chiếc điện thoại, thậm chí còn có phần nhẹ hơn rất nhiều. Về phần thiết kế, Xiaomi đã đặt vị trí của nút nguồn và nút chuyển trang ở dưới bên phải của máy, một vị trí quen thuộc đem đến thuận tiện cho trải nghiệm của người dùng. Ở mặt sau của máy, Xiaomi sử dụng dải màu cam gradient rất nịnh mắt, kết hợp với chất liệu nhôm màu bạc được sử dụng cho phần rìa tạo cảm giác sang trọng giống như chiếc iPhone 11 Pro. Nhìn chung, VBook đánh giá khá cao về tính thẩm mỹ của chiếc Moan Inkpalm Plus này. Về màn hình, Xiaomi sử dụng công nghệ e-Inkata giống như Amazon với dòng sản phẩm Kindle. Điều này cũng dễ hiểu bởi vì dường như không có công nghệ nào khác thích hợp cho việc đọc sách hơn là e-Inkata. Tuy nhiên thì Xiaomi sử dụng màn hình gương cho chiếc máy đọc sách của họ và đây là một nhược điểm mà mình sẽ đề cập đến phần sau của video. Mở đầu cho ưu điểm ở tính năng và hiệu năng của máy chính là điều chỉnh độ sáng của màn hình. Người sử dụng có thể điều chỉnh được 24 cấp độ đèn nền, cùng với đó là có thể điều chỉnh được mức độ đèn vàng để đọc trong môi trường thiếu sáng. Đây là tính năng mà chỉ xuất hiện ở các dòng máy cao cấp của Kindle và Kobo. Ưu điểm tiếp theo là về khả năng điều chỉnh phông chữ và các thao tác với văn bản. Khi mình sử dụng Co-reader để đọc sách trên chiếc máy này, Inkpalm Plus cho phép người dùng có thể lựa chọn phông chữ sử dụng, điều chỉnh được cả line và word spacing cũng như độ tương phản để cho ra các trang sách sắc nét nhất và trải nghiệm đọc thuận tiện nhất có thể. Về phần thao tác với văn bản, chúng ta có thể highlight, tra từ điển, Wikipedia và thậm chí còn có cả tính năng search, giống như tính năng Ctrl F mà chúng ta thường sử dụng trên máy tính. Một ưu điểm nhỏ khác ở tính năng của chiếc máy đọc sách này chính là Book Status. Khi bấm vào Book Status, người dùng có thể xem được tiến độ đọc của bản thân, số ngày và số thời gian đã dành ra cho quyển sách. Đây chắc chắn là một tính năng rất hữu dụng với những ai muốn keep track được tiến độ đọc của bản thân và tự đặt ra mục tiêu của riêng mình. Về thời lượng pin của máy, Inkpalm Plus sử dụng nguồn điện pin lên đến 2250 mAh, một nguồn điện cực kỳ cao và do đó máy có thể sử dụng được lâu sau mỗi lần sạc. Và nếu như chúng ta bật chế độ Power Saving lên thì pin của máy còn có thể sử dụng được lâu hơn rất nhiều. Đây chắc chắn là một điểm cộng cực kỳ lớn cho dòng máy đọc sách Inkpalm của Xiaomi. Ngoài ra, không chỉ có thời lượng pin lâu, dung lượng bộ nhớ của chiếc máy này cũng lên đến 64GB, đủ để chúng ta tạo thành một thư viện sách khổng lồ cho bản thân. Còn ở khía cạnh hiệu năng, chiếc Moan Inkpalm Plus đem đến một tốc độ chuyển trang cũng như tốc độ xử lý các thao tác trên máy ở mức độ vừa phải, không quá chậm và đủ làm hài lòng những người sử dụng như mình. Ngoài ra còn có một vài ưu điểm nhỏ khác mà Xiaomi mang đến cho người dùng, có thể kể đến như chức năng Refresh để giúp máy tránh tình trạng đơ nếu sử dụng liên tục trong thời gian dài, hay tính năng Speed giúp giải phóng dung lượng thừa, từ đó giúp hoạt động nhanh hơn và tiết kiệm được bộ nhớ của máy. Sau khi đã chỉ ra những ưu điểm chính của chiếc máy đọc sách Xiaomi Moan Inkpalm Plus, ở phần tiếp theo của video chúng mình sẽ đề cập đến những nhược điểm vẫn còn ở đó trên chiếc máy đọc sách này. Với việc sử dụng màn hình gương như mình đã đề cập ở trên thì sẽ có một bất lợi rất dễ thấy, đó chính là việc bị lóa màn hình. Hiện tượng này xảy ra nếu như đọc dưới ánh đèn có công suất cao như các bạn được thấy ở video, hay khi như đọc dưới ánh sáng mặt trời. Tuy nhiên, chúng ta có thể giải quyết vấn đề này với miếng dán chống lóa màn hình có thể dễ dàng tìm mua tại các cửa hàng phụ kiện điện tử. Nhược điểm tiếp theo mình muốn nói đến chính là tình trạng lưu trang ở trên chiếc Ink Plus. Ví dụ như khi chúng ta thoát khỏi trang sách hoặc giao diện của một ứng dụng khác, màn hình chính của Inkpalm sẽ có lưu lại các trang đó. Tuy không rõ nhưng cũng phần nào ảnh hưởng đến trải nghiệm của người dùng, và cách giải quyết tình trạng này đó chính là chúng ta sử dụng tính năng Refresh. Không chỉ giúp máy được nghỉ sau một khoảng thời gian hoạt động,
Refresh còn giúp xử lý tình trạng lưu trang ở trên máy. Ngoài ra, với việc chưa xuất hiện rộng rãi tại thị trường Việt Nam thì các ứng dụng ở trong App Store của máy đa phần vẫn là tiếng Trung Quốc. Dường như chúng ta sẽ chỉ thấy tiếng Anh ở những ứng dụng như là CoReader hay là các mục cài đặt mà thôi. Nếu như người dùng muốn khám phá nhiều hơn ở trên chiếc Impact Plus thì việc chỉ có tiếng Trung sẽ là một rào cản lớn đối với nhiều người. Nhưng nếu chỉ đơn thuần là đọc sách thì đây không phải là một nhược điểm quá lớn. Nhìn chung, máy đọc sách Xiaomi Moan Impact Plus là một dòng sản phẩm có nhiều ưu điểm vượt trội như màn hình sắc nét, 24 đèn LED, có thể điều chỉnh được khoảng cách dòng, thay đổi phông chữ hay thời lượng pin và dung lượng bộ nhớ cực cao. Bên cạnh đó, ngoại hình nhỏ gọn và rất nhẹ, Impact Plus đem lại một trải nghiệm cực tốt dành cho cá nhân mình. Mặc dù vẫn còn đó những nhược điểm ở trên chiếc máy này, tuy nhiên chúng đều có cách xử lý và không hề ảnh hưởng nhiều đến quá trình sử dụng của người dùng. Hiện VBook đã chính thức nhận pre-order dòng sản phẩm Moan Impact Plus của Xiaomi. Nếu như mọi người cần biết thêm thông tin về máy, hãy inbox trực tiếp đến trang fanpage của chúng mình hoặc comment bên dưới video này nhé. Link của sản phẩm mình sẽ để ở trong phần mô tả. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.